Nói theo một cách khác, phản bội là một yếu tố rất bản năng ở đàn ông, chỉ là nó có cơ hội trỗi dậy hay không thôi. Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, những năm gần đây, tỷ lệ ly hôn ở nhiều quốc gia trên thế giới đều có xu thế gia tăng. Ước tính cứ có 10 đôi kết hôn thì sẽ có 3 cặp vợ chồng tan vỡ. Nó không chỉ còn là về yêu vội, cưới gấp, ra tòa sớm mà đôi khi cùng nắm tay nhau đi hết mùng 2 tháng 3 cuộc đời nhưng vẫn không đủ nhẫn nại ở lại những ngày già bình yên. Tình cảm luôn là thứ khó đong đếm và tiên đoán nhất. Chẳng phân biệt già trẻ, giàu nghèo, ai rồi cũng có thể ly hôn khi người ta không còn cần nhau nữa. Cách đây không lâu, tình yêu tuyệt vời của cặp vợ chồng tỷ phú Jeff Bezos còn được báo chí ngợi ca hàng ngày, rằng một cô vợ không chuyên về kinh doanh nhưng vẫn đồng hành cùng chồng từ những ngày khởi đầu khó khăn. Rằng một ông chồng nắm trong tay số tài sản nhất nhì thế giới nhưng vẫn thức dậy mỗi sáng để ăn bữa sáng vợ nấu, rửa bát giúp vợ sau những bữa cơm. Vợ chồng tỷ phú Jeff Bezos khi sự ngưỡng mộ vẫn còn lan tỏa đến bao người thì bất ngờ ngày hôm qua, chính ông trùm Amazon tuyên bố đã kết thúc cuộc hôn nhân 25 năm trong hòa bình. Bây giờ, người ta mới ngơ ngác tự hỏi, là ai đã thay lòng hay họ chỉ đang cố làm tròn vai một người vợ người chồng hoàn hảo trong mắt công chúng suốt thời gian qua, khi chuyện tình cảm đã không còn là của hai người tự do quyết định, khi chỉ cần một trong hai lên tiếng trước truyền thông, khi đến cả tiếng thở của họ cũng bị dò xét thì chẳng ai biết chắc được cuộc hôn nhân ấy thực chất đã lung lay từ lúc nào. Cho đến thời điểm này, không có một lời lên án hay kiện tụng gì từ những người trong cuộc, nhưng cái khiến dư luận quan tâm nhất vẫn là người phụ nữ bí mật hẹn hò cùng Jeff suốt 8 tháng qua. Và cô vợ Tào Khan McKenzie chắc sẽ trở thành người vợ hạnh phúc nhất sau ly hôn bởi được chia khối tài sản khủng của chồng. Nhưng thực hư câu chuyện thế nào thì chỉ họ mới lý giải nổi. Từ trước đến nay, phụ nữ luôn tâm niệm một điều. Đàn ông phản bội là đàn ông vứt đi, người chồng ngoại tình là người chồng không thể tha thứ. Thế nhưng, điều đó chỉ đúng khi mấy gã đàn ông hèn hạ ấy tham bác mà không muốn bỏ mâm, còn nếu chồng bạn muốn ly hôn thì có nghĩa anh ta đã thực sự nghiêm túc. Nhưng ly hôn vì kẻ thứ ba thì là cái kết cho quá nhiều cuộc tình đình đám trước đó, khiến không ít người lung lay lòng tin vào tình yêu, vào một cái kết họ sống bên nhau trọn đời như truyện cổ tích. Có những cuộc hôn nhân vài tháng, vài năm, thậm chí là 25 năm như vợ chồng tỷ phú Jeff Bezos hay lâu hơn thế nữa, nhưng rồi họ vẫn quyết định buông tay dù là bất cứ lý do gì. Trên thực tế, mỗi cuộc hôn nhân để mà nói tình yêu kéo dài được mãi rất khó và còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Những ngọt ngào, mỹ vị của buổi ban đầu rồi cũng bị bào mòn theo thời gian bởi trách nhiệm và nghĩa vụ. Thế nên, người ta mới nói, sống với nhau đến lúc đầu hai thứ tóc thì chỉ còn nghĩa chứ chẳng chọn được chữ tình. 25 năm không phải là thời gian ngắn, khi từ cô nghiên cứu viên trở thành vợ của một phó chủ tịch công ty quản lý đầu tư, khi cả thời gian đính hôn và kết hôn chỉ diễn ra sau 6 tháng hẹn hò, vậy mà Jeff và McKenzie đã sống hạnh phúc bên nhau suốt một ba đời người. Trước khi tuyên bố ly hôn, cặp vợ chồng nhiều người mơ ước đã có một thời gian dài ly thân. Khi bên nhau chỉ là những tháng ngày cố gắng với những cảm xúc tạm bợ thì tại sao lựa chọn kết thúc lại là việc làm có lỗi? Họ đã có một chuyện tình tuyệt đẹp, đôi khi người ta chọn cách chia tay văn minh, ly hôn nhẹ nhàng kể cả lòng vẫn còn vương vấn. Đôi khi người ta hài lòng với sự lựa chọn sau cùng, chẳng than trách vì thời gian bên nhau đã quá trọn vẹn rồi. Và dù có là 25 năm hay nhiều hơn thế nữa thì hết yêu vẫn cứ là hết yêu. Quan trọng khi hết yêu rồi người ta sẽ đối xử với nhau thế nào chứ không phải phụ nữ cứ ngoan cố níu giữ một trái tim đã xa rời mình chỉ vì cái mốc thời gian vô tri khi. Chính vì vậy, ở một khía cạnh khác, đàn ông phản bội không đáng trách và cũng không cần phải trách.
phụ nữ có đau mấy mà hôn nhân không còn có thể cứu vãn, người chồng ấy chẳng còn dành cho mình thì hãy dũng cảm lau nước mắt mà nghĩ đến những điều cần thiết hơn, đó là quyền lợi cho bản thân mình và hạnh phúc tự thân mà sống còn bạn phải nắm vững. Nói theo một cách khác, phản bội là một yếu tố rất bản năng ở đàn ông, chỉ là nó có cơ hội trỗi dậy hay không thôi. Tất cả mọi thứ trong cuộc sống này đều mang tính tương đối, hạnh phúc cũng vậy, không có gì là tồn tại mãi mãi, đặc biệt là cảm xúc của con người. Hãy nghĩ đơn giản nó như vòng tuần hoàn của cái cây, mầm non mới nhú, rồi trưởng thành, cao lớn, đơm hoa chậu lộc và lại già nua, cằn cỗi. Thực chất hạnh phúc này mất đi là để nhường chỗ cho một niềm hạnh phúc mới. Tình yêu luôn có một lý do để bắt đầu và kết thúc, nhưng có quá nhiều tình yêu một thời ai cũng ngưỡng mộ cuối cùng vẫn là kết thúc. Ai đó đã từng nói mọi cuộc hôn nhân đều dẫn đến ly hôn, phải chăng cũng đúng, người ta lại nghi ngờ hơn vào tình yêu, vào hai từ mãi mãi. Nhưng dù sự bắt đầu có nở hoa và kết thúc là dằn vặt những nỗi buồn thì trong suốt thời gian bên nhau, cả hai cũng chưa từng hối hận. Nếu duyên số đã không đủ lớn, tình yêu đã phai nhạt đi thì hãy thôi, nếu giữ nhau hãy buông tay nhẹ nhàng, bởi oán trách hay thù hằn chỉ khiến mọi thứ mệt mỏi thêm mà thôi.